Nếu bạn đã từng đặt chân đến Hà Nội, hẳn sẽ không xa lạ với cái tên phở Bát Đàn, một thương hiệu lâu đời gắn liền với những bát phở bò nóng hổi, đậm đà và tinh tế. Giờ đây, giữa không gian se lạnh của Đà Lạt, bạn vẫn có thể tìm thấy trọn vẹn hương vị ấy tại một quán nhỏ nhưng luôn đông khách, đó là quán phở Bát Đàn Đà Lạt. Quán phở Bát Đàn ở Đà Lạt nằm tại số 4 đường Hoàng Văn Thụ, phường 4, thành phố Đà Lạt, một con đường khá dễ tìm, gần với chợ Đà Lạt trong trung tâm thành phố. Khoảng cách từ quán đến chợ Đà Lạt chỉ 1,3 km. Quán nằm ngay gần ngã tư giao giữa các đường Hoàng Văn Thụ, 3 tháng 2, Trần Phú. Không gian quán không quá rộng, nhưng được bài trí gọn gàng và sạch sẽ. Bước vào quán, bạn sẽ cảm nhận ngay không khí ấm áp, mùi nước dùng thơm phức lan tỏa trong không gian. Những bộ bàn ghế gỗ mộc mạc, ánh đèn vàng dịu, cùng làn hơi nóng bốc lên từ các nồi nước dùng nghi ngút khói, tất cả tạo nên một cảm giác gần gũi, dễ chịu, đặc biệt trong những ngày Đà Lạt lạnh dưới 20 độ. Quán còn có một mặt tiền hẻm rất rộng rãi, cho nên các bạn cũng không cần lo lắng việc thiếu chỗ đậu xe mỗi khi khách quá đông. Hẻm này đủ rộng để có thể đậu được 2 hàng ô tô ở hai bên đường, đảm bảo cho khách có thể ngồi ăn một cách thư giãn mà không phải lo vấn đề xe cộ. Thực đơn ở quán phở Bát Đàn Đà Lạt không quá dài, tập trung vào các món phở bò truyền thống với các loại thịt bò tái, gầu bò, gân bò, bò viên, đuôi bò, sụn và bắp bò. Quán còn có cả miếng gà cho khách đổi vị. Quán còn phục vụ thêm quẩy nóng giòn tan, rất hợp để ăn kèm phở. Giá phở ở đây dao động khoảng 55.000 đến 60.000 một tô tùy loại. Với chất lượng nguyên liệu và hương vị giữ nguyên bản, mức giá này được xem là hợp lý tại Đà Lạt. Các loại gia vị như giấm, tỏi, ớt tươi, chanh đều được bày sẵn trên bàn để thực khách tùy chỉnh khẩu vị. Nhân viên phục vụ nhanh nhẹn, nhiệt tình. Dù quán đông, khách hiếm khi phải đợi quá lâu. Khu vực bếp của quán phở Bát Đàn Đà Lạt nằm ngay phía trước, sát quầy phục vụ, để khách vừa ngồi chờ vừa có thể nhìn thấy toàn bộ quá trình chế biến. Nhân viên mặc tạp dề gọn gàng, tay thoăn thoắt trụng bánh phở trong rổ lưới, nhúng nhanh vào nước sôi rồi cho vào tô sứ. Thái thịt bò thật đều, từng lát mỏng đến mức khi đặt lên bánh phở, hơi nóng vừa đủ để thịt tái hồng, mềm và giữ nguyên vị ngọt. Chỉ vài động tác thuần thục, một tô phở nóng hổi và dậy hương đã sẵn sàng, giữ trọn độ nóng và hương vị vừa chế biến xong. Trong khi món phở còn đang được chuẩn bị bên trong, chúng ta cũng có thể thưởng thức khai vị bằng món chả Huế. Chả Huế là một món ngon truyền thống của vùng đất Huế, một điểm đến nổi tiếng với ẩm thực đậm đà và đa dạng. Được làm từ những nguyên liệu đơn giản như thịt lợn và mỡ heo, chả lụa Huế lại mang trong mình hương vị đặc trưng và sự hòa quyện tinh tế của gia vị. Chả đá đi nha. Dạ, cảm ơn cô. Chị ơi, 2 tô tái nạm gân của bé thành 2 tái nạm nhé, 2 tái gân nhé, không có nạm. Tái phải lấy chính như vậy nha. Đôi bé. Sẽ làm đôi. Rồi đưa cho chị 2 cái. Dạ không. Ngon không? Có giá trụ. Ăn được không? Được á, đem mấy cây nào. Trong lúc chờ món, chúng ta sẽ tìm hiểu sơ qua về thương hiệu phở Bát Đàn danh tiếng của thủ đô Hà Nội. Phở Bát Đàn là một quán phở nổi tiếng ở Hà Nội, đã tồn tại từ những năm 1960 và được biết đến với hương vị phở truyền thống và đặc trưng của Hà Nội. Quán có địa chỉ tại số 49 Bát Đàn, phường Cửa Đông, quận Hoàn Kiếm, thủ đô Hà Nội. Quán phở Bát Đàn được mở vào những năm 1960 và ban đầu hoạt động theo cơ chế bao cấp, người dân phải dùng tem phiếu để mua phở. Hàng phở này từng được tờ báo CNN của Mỹ ca ngợi là địa chỉ ẩm thực độc đáo phải ghé khi tới Hà Nội. Bên cạnh đó, kênh du lịch EBS của Hàn Quốc cũng đã có hẳn một video đặc biệt quay tại đây. Phở Bát Đàn vốn nổi tiếng ở Hà Nội với phong cách phục vụ, xếp hàng chờ ăn phở và hương vị nước dùng được ninh từ xương bò trong nhiều giờ liền. Nước dùng trong, thơm và ngọt tự nhiên, không lẫn mùi bột ngọt hay phụ gia. Quay lại với quán phở Bát Đàn Đà Lạt, cuối cùng thì món phở trứ danh cũng đã đến. Một bát phở Bát Đàn Đà Lạt được chăm chút từ cách bày trí đến từng nguyên liệu. Nước dùng trong vắt, dậy mùi thơm của xương hầm và gia vị, vừa ngọt thanh, vừa đậm đà. Sợi phở mềm, dẻo, không bị nát. Thịt bò thái mỏng, tươi và giữ được vị ngọt tự nhiên. Rau ăn kèm gồm hành lá, mùi tàu, giá đỗ, rau húng, tất cả đều tươi mới, đặc biệt là rau ở Đà Lạt vốn nổi tiếng giòn và sạch. Trong cái lạnh đặc trưng của thành phố sương mù, hút một thìa nước phở nóng, cảm nhận hơi ấm lan tỏa khắp cơ thể là một trải nghiệm khó quên. Bò này, tô thập cẩm này, có thịt bò, bò viên, gân, này là hết nè, đây là gân này, đuôi bò. Ngồi trong không gian ấm áp của quán,
Trước mặt là một tô phở Bát Đàn Đà Lạt nóng hổi và tỏa hương thơm quyến rũ. Hương thơm nhẹ nhàng bay lên, mang theo mùi ngọt thanh của nước dùng từ xương bò, hòa quyện cùng hương quế, hồi, gừng nướng và hành khô. Trước khi chạm đũa, xé một vài nhúm rau thơm tươi, mùi tàu, húng quế, ngò rí, thả nhẹ vào tô. Lá rau xanh bước chạm vào làn nước nóng lập tức tỏa hương, làm mùi phở thêm dậy vị. Sau đó, đảo đũa để rau hòa vào sợi phở trắng mềm và từng miếng thịt bò hồng tươi. Ớt này biết cay không? Hút thìa nước dùng đầu tiên, vị ngọt thanh từ xương hầm cùng hương thơm của rau tươi ùa vào, lan khắp khoang miệng, xua tan cái lạnh của Đà Lạt buổi sáng. Miếng thịt bò tái mỏng và mềm, vừa chín tới trong làn nước nóng, giữ nguyên vị ngọt tự nhiên. Gầu bò béo nhẹ nhưng không ngấy, kết hợp với rau thơm và hành lá tươi, tạo nên một sự cân bằng hoàn hảo. Phở Bát Đàn Đà Lạt thường đông khách vào buổi sáng và tối. Người dân địa phương đến đây để tìm lại hương vị Hà Nội, trong khi du khách thì ghé để thưởng thức một món ăn vừa quen vừa lạ. Nhiều người chia sẻ rằng quán gợi nhớ đúng cảm giác khi ăn ở Hà Nội, nước dùng đậm vị, thịt bò tươi, sợi phở vừa mềm vừa dai. Một số khách còn thích thú khi vừa ăn phở vừa ngắm sương lạnh ngoài hiên, một trải nghiệm mà ở Hà Nội không có. Hãy lưu ngay quán phở Bát Đàn vào danh sách ưu tiên cho chuyến du lịch Đà Lạt sắp tới nhé. Đừng quên like, share nếu bạn thấy video hữu ích và bình luận bên dưới để chia sẻ cho mọi người trải nghiệm của bản thân sau khi thưởng thức. Hãy nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất về hành trình khám phá Đà Lạt. Cảm ơn mọi người đã theo dõi đến cuối video. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo nhé.